về trong các bài báo nghiên cứu là tác giả trình bày về cái hiệu quả hoạt động trong kinh doanh ngân hàng của nhiều quốc gia và trong một khoảng thời gian là 10 năm hoặc 20 năm gì đó, được không nhỉ? Như vậy là một cái biến số để đo lường cái hiệu quả hoạt động ngân hàng, ví dụ như là biến ROA, suất lợi tức trên tài sản, thì nó được giải thích bởi chính các cái biến số trong nội bảng, được không nhỉ? Nhưng mà lại là của nhiều ngân hàng khác nhau, có thể nằm ở các quốc gia khác nhau hoặc có thể nằm trong cùng một quốc gia, nhưng lại diễn ra trong một khoảng thời gian là 5 năm hoặc 10 năm gì đó. Như vậy là nó vừa có thuộc tính là phụ thuộc theo thời gian, tức là chúng ta lấy những số liệu trong quá khứ, vừa có thuộc tính là tính liên ngành, hiểu không nhỉ? Tức là các yếu tố tác động tới cái hiệu quả hoạt động kinh doanh của ngân hàng, không phải là chính nó tác động, là trong quá khứ tác động này. Thế cho nên là trên cái cơ sở ấy thì nó xảy ra cái vấn đề là cái điều này nó xuất hiện khi mà chúng ta sẽ nghiên cứu một tập hợp các chủ thể, được không nhỉ? Theo một khoảng thời gian nhất định nào đó, như tôi vừa trình bày xong. Ví dụ như thế này, mô hình dưới đây thì cái biến số phụ thuộc là y, được không nhỉ? Thì được đo lường theo hai chiều. Chỉ số dưới này gồm hai nhóm chỉ số. Y nhỏ, y ngắn đó, được không nhỉ? Là nó đo lường, nó chạy từ 1 cho tới n. Như vậy là cái giá trị y này nó nằm ở trong các chủ thể từ 1 tới n, và nó được đo lường theo một chiều nữa là chiều theo thời gian t. Tức là giá trị y này được quan sát bởi mỗi chủ thể từ 1 tới n này trong một khoảng thời gian từ 1 tới t. Ví dụ như suất lợi tức, chúng ta nghiên cứu suất lợi tức của 30 ngân hàng. Như vậy thì y nhỏ này nó sẽ chạy từ 1 cho tới 30. Suất lợi tức của 30 ngân hàng. Và suất lợi tức đó với mỗi một ngân hàng thì lại được quan sát trong một khoảng thời gian từ 1 tới t. Như vậy là chúng ta thấy nó xuất hiện là hai chiều chưa? Được không nhỉ? Thế thì còn biến x thì đương nhiên là biến độc lập, nó có thể là một biến tập hợp một, hoặc đây x có thể là một vector. Vâng, ở đây là x là một vector. Thì nó gồm nhiều biến để giải thích cho biến y này. Thì cái này thì về mặt hồi quy thì nó không có vấn đề gì cả, đúng không nhỉ? Nhưng mà cách đo lường thì nó khác một chút. Và alpha hệ số chẵn, UIT là phần dư của quá trình đo lường này, được không nhỉ? Thì cái cách đơn giản nhất trong việc xử lý số liệu này là ước lượng một cái phương trình riêng biệt hoặc một phương trình chung cho tất cả các cái quan sát này. Ước lượng riêng biệt và ước lượng chung. Nếu như chúng ta gộp chung tất cả các số liệu này vào thì chúng ta phải đưa ra một giả định là sẽ không có cái sự dị biệt, nó gọi là heterogeneity, cái sự dị biệt trong số liệu. Ví dụ như là trong cùng một mối quan hệ nó được mô tả với tất cả các cái đặc tính của dữ liệu, được không nhỉ? Nó không tồn tại cái sự dị biệt, thì chúng ta mới gom chung tất cả các cái dữ liệu này vào và chúng ta ước lượng trong một phương trình hồi quy chung duy nhất. Nếu không chúng ta ước lượng cho từng phương trình hồi quy một. Ví dụ như là nếu như này chúng ta có thể tách ra thành là bao nhiêu phương trình hồi quy? Y phương trình hồi quy là n phương trình hồi quy, tức là y là cái chỉ số của các phương trình đó. Y sẽ chạy từ 1 đến n, tức là theo thời gian chúng ta sẽ ước lượng là n. Tuy nhiên vấn đề ở cái chỗ là nếu như ước lượng như vậy thì nó sẽ xảy ra vấn đề. Điều gì xảy ra nếu như mà cái khoảng thời gian t này quá ngắn? Ví dụ như là tôi lấy trong vòng, tôi lấy số liệu trong vòng 10 năm mà
hiệu quả động ngân hàng thì nó chỉ được tính một cách chính xác theo từng năm thôi, tức là cuối năm thì lấy suất lợi tức trên tổng tài sản. Như vậy chỉ một ước lượng mà chỉ có 10 quan sát thôi thì nó không đủ thông tin, được không nhỉ? Cho nên là còn nếu như tôi gom lại thì nó có thể thỏa mãn được các cái điều kiện của ước lượng, bởi vì là với 30 ngân hàng, mỗi ngân hàng thì lấy 10 quan sát, như vậy tổng số nó có tới 300 quan sát thôi, thì cái tham số chung như vậy thì nó phải đại diện được, được không nhỉ? Và sau đây chúng ta sẽ thấy được rằng là nếu như gom chung và hết tất cả như thế đó thì nó sẽ xảy ra cái tình trạng là beta này nó đại diện cho tất cả các ngân hàng trong suốt thời gian suốt thời gian trong 30 ngân hàng trong 10 năm trở lại đây, chỉ có một tham số đại diện thôi, thì cái điều đấy nó xảy ra tình trạng là chung quá, nó chung quá. Thế thì có cái gì để nói lên cái sự dị biệt và khác biệt không? Trong khi cái điều cái giả định người ta đưa ra là phải không có cái tồn tại sự suy biệt trong số liệu này. Đấy, thì là xuất hiện thêm các cái vấn đề nữa đòi hỏi đến việc sử dụng mô hình dữ liệu bảng. Cái ưu điểm của việc sử dụng dữ liệu bảng thì có rất nhiều ưu điểm trong cái việc mà sử dụng dữ liệu bảng. Thứ nhất là chúng ta có thể đặt một các cái số lượng lớn các cái vấn đề và xử lý các cái vấn đề phức tạp hơn với số liệu bảng, được không nhỉ? So với cả số liệu về phụ thuộc theo thời gian thuần túy hoặc là số liệu về liên ngành thuần túy, thì thường ấy, thì cái mối quan tâm trong cái việc là kiểm tra xem là các cái biến hoặc là cái mối quan hệ giữa các biến nó có thay đổi theo thời gian hay không, và bằng việc mà cấu trúc xây dựng các cái mô hình ở theo cái cách phù hợp nhất, theo một cách phù hợp, thì chúng ta có thể loại bỏ các cái tác động của việc là quên, cái tác động của cái ảnh hưởng của, tức là cái kết quả hồi quy nó bị sai lệch bởi việc là chúng ta quên đưa vào một cái biến nào đó vào mô hình. Bởi vì như thế này, nếu như chúng ta chạy hồi quy liên ngành thì chúng ta rất là băn khoăn là liệu là chúng ta có bỏ sót biến nào không. Các bên giải thích ấy, bởi vì nó sót biến một cái là nó xảy ra tình trạng là chất lượng hồi quy nó không tốt và cái nghiên cứu của chúng ta nó không đầy đủ, và khi mà chúng ta bỏ sót biến thì dẫn tới là các kết quả ước lượng nó bị chệch, thì cái đấy nó gọi là omitted variable bias, hiểu không nhỉ? Thế cho nên là cái việc mà xây dựng các mô hình dữ liệu bảng thì có thể chúng ta gom được nhiều các cái biến trong khoảng nhiều thời gian khác nhau, thì cái thông tin nó đầy đủ hơn và cái kết quả nó sẽ được kỳ vọng là tốt hơn. Thì trước khi đi vào dữ liệu bảng thì chúng ta sẽ bắt đầu với một cái mô hình nó gọi là mô hình hồi quy dường như là không có liên quan, nó gọi là SUR. Thì mô hình này ấy, nó do ông Zellner giới thiệu vào năm 1962 và cũng được sử dụng tương đối là phổ biến trong tài chính với một số dữ liệu. Thì mô hình SUR này đó, được không nhỉ? Thì được gọi là cái hệ thống mô hình về các biến phụ thuộc, và các biến này thì dường như là không có mối liên hệ với nhau trong các phương trình quy. Nếu mà lúc đầu nhìn vào thì thấy nó không có liên hệ gì với nhau, nhưng mà sau khi mà cân nhắc một cách cẩn thận, được không nhỉ, thì trên thực tế chúng lại có các mối liên hệ với nhau. Tuy nhiên thì các cái phương pháp tiếp cận của cái mô hình SUR này thì người ta cho phép là các cái mối quan hệ đồng thời gian giữa các cái phần dư của mô hình trong các phương trình. Bởi vì là tại sao lại cho phép các cái mối quan hệ đồng thời gian, ví dụ như epsilon it thì tương quan với epsilon gt chẳng hạn, bởi vì người ta sử dụng phương pháp là GLS, Generalized Least Square, để xử lý, để loại bỏ các cái tương quan đồng thời gian này. Cái yếu tố, cái ý tưởng đằng sau cái mô hình SUR này đó, thì về cơ bản là để diễn tả một cái mô hình sao cho các phần dư này nó trở nên là không tương quan với nhau, uncorrelated. Còn nếu như mà cái tương quan giữa các phần dư
của các phương trình SQR này đâu, được không nhỉ? Là bằng không thì cái hệ phương trình SQR này thì được hiểu là tương đương với cả ước lượng OLS cho từng phương trình. Như vậy là người ta đưa ra nhiều phương trình khác nhau để ước lượng, được không nhỉ? Và người ta mong muốn là các phần dư phương trình này nó không tương quan với nhau. Nếu mà như thế thì chúng ta ước lượng riêng biệt từng phương trình một thì cũng có thể đạt được yêu cầu. Thì cái tính ứng dụng của SQR này nó bị hạn chế bởi vì là nó chỉ áp dụng cho cái số quan sát theo thời gian trong một mối quan hệ liên ngành. Khi mà cái số quan sát theo thời gian này nó phải không nhỏ hơn các số lượng chủ thể. Ví dụ như là tôi nghiên cứu 30 ngân hàng, như vậy số lượng chủ thể nghiên cứu chúng ta là 30 ngân hàng. Cái tính hiệu quả hoạt động của 30 ngân hàng thì cái khoảng thời gian mà cần thiết để chúng ta thu thập số liệu để có thể áp dụng được cái mô hình SQR này thì là 30 năm. Tức là T không nhỏ hơn N. Và trên thực tế thì để mà collect được một số liệu 30 ngân hàng trong 30 năm thì rất là phức tạp. Việc lấy số liệu nó cũng là một cái vấn đề lớn, cho nên là khi mà sử dụng dữ liệu hộp vào trong nghiên cứu về cái tính hiệu quả hoạt động của các hệ thống ngân hàng của các quốc gia đang phát triển thì vấn đề lớn nhất lại không phải là vấn đề ước lượng mô hình. Vấn đề lớn nhất là vấn đề chúng ta lấy số liệu. Làm sao chúng ta lấy được số liệu được của 30 ngân hàng trong vòng 30 năm một cách chính xác? Tôi đảm bảo là chúng ta ở Việt Nam không ai lấy được. Ngân hàng làm cho chúng ta lấy được đâu. Thế cho nên là thì cái lý do đó, trừ trường hợp là chúng ta đang làm việc cho ngân hàng nhà nước, một cái viện nào đó ngân hàng nhà nước, rồi cũng phải gửi công văn xuống để yêu cầu, nhưng mà thực tế những cái số liệu của ngân hàng Việt Nam nó rất là bí ẩn, đúng không? Cho nên là cái việc mà hỏi là tại sao có nhiều người đi học nước ngoài về người ta hỏi là tại sao anh không nghiên cứu Việt Nam, thì bây giờ chẳng lẽ nói với nhau là nghiên cứu Việt Nam chán lắm. Bởi vì cái số liệu là nó không trung thực và nó có rất là nhiều các cái vấn đề, trong khi số liệu của các quốc gia phát triển và thậm chí một số các quốc gia mới nổi họ cung cấp khá tốt. Nó có một cái dịch vụ của Thomson Reuters nó cung cấp số liệu, nó gọi là Thomson One Banker. Nó là một cái cổng dữ liệu mà cho phép sinh viên các chuyên ngành tài chính ngân hàng có thể vào đấy thu thập về số liệu về bản cân đối kế toán của tất cả các ngân hàng của quốc gia đó. Thì chúng ta chỉ cần vào đấy một lúc là chúng ta lấy hết ra, và chúng ta lấy số liệu từ trong các báo cáo tài chính ra, chúng ta tổng hợp lên, chúng ta đưa vào cấu trúc trong một cái file Excel dạng bảng để chúng ta có thể đủ để chúng ta vận hành mô hình đó, được không nhỉ? Thì nói thực sự là tôi chưa bao giờ tôi vào Thomson One Banker, mặc dù tôi có thể vào được nhưng mà tôi chưa bao giờ tôi lấy, bởi vì là tôi không nghiên cứu trong lĩnh vực này. Và tôi nói là không nghiên cứu được đúng, nhưng mà nói chung là tôi không có nhiều mối quan tâm về trong lĩnh vực này. Nhưng lấy ở trong đó, theo cách hiểu của tôi khi làm việc với cả các cổng dữ liệu của Thomson Reuters thì rất dễ, bởi vì ở đó nó có một cái giao diện, nó cho phép chúng ta chiết xuất tất cả dữ liệu, sau đấy nó đưa vào dạng cấu trúc một cái dạng bảng file Excel cho chúng ta không phải làm gì cả, ngoài cái việc là chọn và chúng ta lấy xuống. Đó, nên là cái việc lấy số liệu này thì rất là, không biết nào ngân hàng có xài Thomson Reuters hoặc Bloomberg. Có hai nhà khổng lồ cung cấp số liệu, là một là Thomson Reuters, hai là Bloomberg là cung cấp cái gói dữ liệu cho chúng ta có thể lấy được cái đó. Để lấy được cái đó thì phải, nó không lấy giao diện trên on web mà là nó lấy dạng nó cấp một cái cổng và một cái máy tính là để bàn, là chúng ta phải tới cái máy tính để bàn cho nó lấy. Thế thì lấy dữ liệu và đưa vào vận hành mô hình này, nhưng mà cái hạn chế của SQR này
thì đó là cái chiều về thời gian nó đòi hỏi là không được phép nhỏ hơn. Và cái điều này trên thực tế thì khó, bởi vì là nếu chúng ta lấy ví dụ như là kể cả những cái quốc gia mà có dữ liệu lên tới 30 năm, nhưng mà bây giờ chúng ta nghiên cứu về cái vấn đề này là của liên quốc gia. Ví dụ như sau đây chúng ta sẽ thấy là người ta nghiên cứu là của các quốc gia Đông Âu, cái hiệu quả hoạt động của các ngân hàng nước ngoài tại các quốc gia Đông Âu thì nó lên đến hàng trăm ngân hàng. Ví dụ 10 nước, mỗi nước mà lấy 30 ngân hàng thì có phải là 300 ngân hàng không? Nếu mà lấy 300 ngân hàng thì khoảng thời gian của chúng ta phải lấy là 300 năm. Cái điều đấy là điều rất vô lý, được không nhỉ? Nên là N này thì thường nó có xu hướng là chạy vô cực. Cái số lượng chủ thể đưa vào càng ngày thì càng nhiều, nhưng mà khoảng thời gian T này thì nó chỉ là hữu hạn thôi. Thế nó đặt ra một cái vấn đề là nếu trong trường hợp đấy thì làm như thế nào? Thế là cái phương pháp nghiên cứu về dữ liệu bảng người ta được trình bày đưa ra là nó phù hợp hơn. Cho nên là dữ liệu bảng là các phát triển sau này của SQL. Tức là với dữ liệu bảng thậm chí là có những cái phần nghiên cứu người ta chỉ lấy có 2 năm thôi, nhưng mà số liệu là về cái chủ thể nghiên cứu lên đến hàng trăm, thì người ta vẫn có cái phương pháp để người ta xử lý những cái vấn đề đó, được không nhỉ? Và có hai cái kỹ thuật được giới thiệu trong trình bày dữ liệu bảng. Đó là kỹ thuật nó gọi là phương trình estimator là ước lượng về tác động cố định và ước lượng về tác động ngẫu nhiên. Cái này nó gọi là fixed effects và random effects. Thì với dữ liệu bảng có hai cái chỉ số ước lượng là fixed effects và random effects, tác động ngẫu nhiên. Vậy thì sau đây thì chúng ta sẽ nghiên cứu hai phần nội dung này, và khi nào thì dùng fixed effect, khi nào thì dùng random effect, được không nhỉ? Với cái mô hình về cái tác động cố định thì người ta bắt đầu bằng một cái phương trình này, đó là biến phụ thuộc được giải thích bởi các biến độc lập. Biến độc lập này trong này thì nó có thể, trong xt này nó có thể là vector cột, được không nhỉ? Gồm nhiều biến khác nhau, rất là nhiều. Sau này chúng ta thấy là đưa vào rất là nhiều thứ, được không nhỉ? Còn VIT này là phần dư rồi. Bây giờ chúng ta thấy WI này nó là cái gì? Và chúng ta thấy WI này thì lại không phụ thuộc theo thời gian T, được không nhỉ? Thì ở trong này ấy, người ta giải thích ấy, là WI này thì nó bao hàm, nó gọi là bao hàm encapsulating. Capsule là cái viên nén, được không nhỉ? Còn encapsule là được bao hàm. Thì WIT này nó bao hàm cho tất cả các biến ở trên này, mà nó ảnh hưởng tới các cái thông tin của cái biến x này, nó bao hàm tất cả thông tin của x này, nó ảnh hưởng tới it, nhưng mà nó lại không thay đổi theo thời gian, được không nhỉ? Điều đấy có nghĩa là gì? Điều đấy có nghĩa là như thế này. Ví dụ như tôi nghiên cứu một cái chỉ số tài chính nào đó của y doanh nghiệp, với y chạy từ 1 cho tới n, của n doanh nghiệp, và chỉ số doanh nghiệp chạy một nữa, được không nhỉ? Trong một khoảng thời gian là 10 năm, t chạy từ 1 cho tới 10, số liệu theo năm, thì chỉ số tài chính này nó chịu tác động bởi các chỉ số tài chính x, nhưng mà cái WI này, được không nhỉ? Thì nó là một cái đặc trưng của một doanh nghiệp y trong n doanh nghiệp, nhưng nó không phụ thuộc theo thời gian này. Như vậy là WI này nó khác nhau giữa các doanh nghiệp, nó là một hệ số chẵn. Đối với một doanh nghiệp thì nó không thay đổi theo thời gian, nó là một đặc trưng. Đối với doanh nghiệp thì nó chẵn, nhưng mà nó lại thay đổi giữa các doanh nghiệp khác nhau. Thì cái đây có đúng là nó gọi là các cái tính dị biệt của các doanh nghiệp, có đúng không? Được không nhỉ? Cái tính dị biệt của các doanh nghiệp nó được mô tả ở trong cái phần này. Thì đấy là các cái vấn đề
mà nó được mô tả trong phần này. Như vậy là nguy y, được không nhỉ? Thì nó phản ánh cái tính dị biệt và được gói gọn trong các cái giá trị của nguy. Cho nên là bằng một cái phương pháp mà cho phép các cái hệ số chẵn khác nhau giữa các cái chủng thể khác nhau thì là cái thằng này, được không nhỉ? Cho nên là cái mô hình này ấy, có thể được ước lượng bằng việc sử dụng các cái biến giải, nó gọi là dummy variables, và nó được gọi, các biến giải này ấy, thì nó được gọi là các biến giải bình phương nhỏ nhất. Cái tiếng Việt nó hơi không nghe. LSDV, gọi là phương pháp biến giải bình phương nhỏ nhất, least square. Cái này ước lượng OLS. Thế thì sai biến giải như thế nào? Thì người ta đưa vào các cái biến là D1i, D2i, vân vân cho đến DNI. Trong đó D1 này, các biến D này, được không nhỉ? Thì mang giá trị 01. Nó mang giá trị 0 hoặc 1. Ví dụ như thế này, biến D1i thì nó sẽ lấy giá trị 1 cho tất cả các quan sát của doanh nghiệp thứ nhất. Đây là biến D1, được không nhỉ? Và khi mà y nó nhảy sang y next sang doanh nghiệp sau thì D1 này bằng 0 hết. Như vậy là với doanh nghiệp nhất thì nó 1, nhưng doanh nghiệp sau thì nó không hết. Như vậy thì khi nhận giá trị 1 đối với doanh nghiệp 1 và cái ước lượng phương trình chúng ta ra được nguy 1, được không nhỉ? Thì nguy 1 này nó là cái giá trị đặc trưng của doanh nghiệp thứ nhất mà nó không ảnh hưởng tới các doanh nghiệp khác, nó không dành cho doanh nghiệp khác. Thì cái phương pháp đấy là phương pháp sử dụng biến giải, nó gọi là LSDV, nằm trong cái vấn đề như vậy, được không nhỉ? Cho nên là cái phương pháp này đấy, thì thường được xem như là một cái mô hình hồi quy tiêu chuẩn. Vì thế cho nên là người ta xài OLS, người ta ước lượng cho cái phần này, được không nhỉ? Tuy nhiên thì bây giờ mô hình là ở trên này nó sẽ có là n cộng k biến cộng n cộng k tham số ước lượng. Đây, chúng ta nhìn vào đây có một tham số này, nguy 1 này, nguy 2, vân vân đến nguy n. Như vậy là có n tham số nguy và cộng thêm k tham số ở trong các cái x nữa. Chúng ta chú ý x này nó là một beta này, được không nhỉ? Thì nó là dạng là beta 1, beta 2 và beta k. Trong đó x thì gồm có là x1 it, x2 it và xk it. Như vậy chúng ta nhân lên thì cái này trong phương trình này nó gồm có k tham số. Như vậy là có 1, 2, k. Như vậy tổng số tham số sẽ là n tham số nguy và k tham số beta cần ước lượng. Như vậy thì cái số lượng các tham số trong cái phương trình này thì nó quan lên. Và mục tiêu của chúng ta là làm cho nó gọn gàng lại, chứ không thể để nó một cái mô hình khối lượng lớn là như vậy. Cho nên là sử dụng một cái phương pháp biến đổi, được không nhỉ? Thì là thứ nhất là được sử dụng
cái phương pháp biến đổi được sử dụng là phương pháp nó gọi là within transformation. Thì within transformation thì nó sẽ bao gồm là như thế này, tức là biến đổi sử dụng phương pháp biến đổi là sử dụng các thông tin bên trong của các cái biến đó. Chúng ta nhìn thấy cái phương trình này so với phương trình trước thì nó khác ở một cái điểm là lấy giá trị từng giá trị IT1 nó trừ đi giá trị bình quân của chính nó. Như vậy đây ấy, là giá trị bình quân của các doanh nghiệp Y khác nhau. Như vậy với mỗi doanh nghiệp khác nhau thì nó có mỗi giá trị bình quân khác nhau không gì? Được không nhỉ? Nó trừ đi cái phần đó. Trong đó đây cái thằng này là giá trị bình quân thời gian. Như vậy ví dụ tôi lấy nghiên cứu của 10 doanh nghiệp, 1, 2 cho tới 10 doanh nghiệp trong một khoảng thời gian là T, ví dụ như là 10 năm, tôi lấy 12 năm cho đỡ lẫn cái phần dưới này, được không nhỉ? Như vậy thì Y1 bình phương thì là giá trị bình quân của cái chiều này. Được không nhỉ? Bằng quan sát của Y1 ở năm thứ nhất cộng quan sát của Y1 của doanh nghiệp thứ nhất ở năm thứ hai cộng 12 và chia cho bao nhiêu nhỉ? Chia 12 ra phần này. Sau đấy tôi lại lấy từng thằng này trừ đi giá trị bình quân của chính nó thì nó ra được cái kết quả này. Đúng không? Đấy, thì nó gọi là phương pháp biến đổi bên trong, nó là như vậy. Thực ra cái này thì lúc nghiên cứu thì chúng ta thấy công thức nó nhiều, đến càng về sau là càng nhiều, nhưng mà thực ra cái ước lượng của nó lại không có cái gì gọi là phức tạp cả, được không nhỉ? Bởi vì là sử dụng các phương pháp ước lượng của quy tuyến tính là ra ước lượng phi tuyến của hình gas, ước lượng nó mới nặng, được không nhỉ? Bởi vì nó là phi tuyến tính, nó tính toán nó lâu hơn. Thế thì bây giờ thế này, Y các giá trị từng giá trị và người ta trừ đi cái phần giá trị trung bình của nó, được không nhỉ? Là đây, cho nên là Y ngang Y này thì được gọi là các giá trị bình quân theo thời gian của giá trị liên ngành thứ Y, được không nhỉ? Là nó tính như thế này, within just rồi đây. Cho nên là cái phương trình này đó thì nó được đổi lại ký tự thì cái này người ta viết lại thành là Y chấm chấm thế này, được không em? Và X chấm chấm U chấm chấm double dot swap, được không nhỉ? Và mô hình này thì sẽ được ước lượng sử dụng OLS, nhưng mà chúng ta sẽ cần phải một cái động tác là điều chỉnh theo cái bậc tự do, bởi vì là chúng ta sử dụng thêm một thông tin nữa là giá trị bình quân đây đưa vào đây, cho nên nó sẽ mất đi một bậc tự do, được không nhỉ? Tiếp theo nữa thì là cái phương pháp tiếp theo ấy, để xử lý cái vấn đề này là between estimator, tức là số lượng cái số giá trị ước lượng giữa các cái giá trị này, cái này gọi khó quá, between, được không nhỉ? Thì sau khi mà sử dụng cái phương pháp là within transformation thì người ta lại đề xuất thêm một cái phương pháp thay thế cho cái phương pháp within transformation, đó là sử dụng một cái giá trị ước lượng ở khoảng giữa, người ta gọi là như vậy, between estimator. Cái ưu điểm của việc ước lượng một cái phương trình hồi quy với các cái giá trị trung bình so với cả ước lượng các cái giá trị nó gọi là cái này, the mean values
Cái này có đúng là đi không? Tức là loại bỏ các cái phần giá trị bình quân của nó ra. Cái phương